Ôi không, Mimi bị hắt xì liên tục rồi. Mimi bị làm sao vậy nhỉ? Chào các em. Mimi bị làm sao vậy? Cùng chị Khánh Thi xem Mimi bị gì nhé. Hôm qua đi học về, Mimi bị ướt mưa. Sáng nay ngủ dậy, Mimi hắt xì, chảy nước mũi và đau đầu. Không sao đâu con, mẹ sẽ đưa con đi gặp bác sĩ, rồi con sẽ khỏe lại thôi. Bác sĩ khám bệnh cho Mimi rất cẩn thận. Bác sĩ kê thuốc cho Mimi uống. Mimi không chịu uống thuốc. Thuốc đắng lắm. Mimi lại hắt xì nữa rồi. Mimi cố gắng uống thuốc để mau khỏe lại. Giữ ấm cơ thể và uống thuốc khi bị bệnh nhé. Hẹn gặp các em ngày mai nhé. Xem tiếp Mimi sẽ làm gì nha.